Vịt con xấu xí. Vào một ngày đẹp trời, trong một khu vườn nhỏ bên hồ nước, mẹ vịt đang ấp trứng. Mẹ rất háo hức mong chờ những đứa con bé nhỏ chào đời. Một hôm, những quả trứng lần lượt nở ra. Những chú vịt con vàng ươm, xinh xắn cất tiếng kêu líu ríu bên mẹ. Nhưng còn một quả trứng to hơn bình thường vẫn chưa chịu nở. Mẹ vịt lo lắng, kiên nhẫn chờ đợi. Cuối cùng, quả trứng cũng nứt ra và một chú vịt con bước ra đời. Nhưng lạ quá, nó không có bộ lông vàng óng như anh chị mà lại có màu xám xịt, trông thật khác biệt. Những chú vịt con khác tròn mắt nhìn em mình rồi xì xào. Sao em ấy trông lạ thế? Xấu quá. Những con vật trong trang trại cũng bàn tán. Chú vịt này trông chẳng giống ai cả. Vịt con xấu xí buồn lắm. Dù mẹ vịt luôn yêu thương và che chở, nhưng anh chị và các con vật khác thường tránh xa, không ai chịu chơi cùng. Đi đến đâu, nó cũng bị chê bai. Một ngày nọ, vịt con không chịu nổi nữa. Nó quyết định rời khỏi trang trại để đi tìm một nơi dành cho mình. Vịt con lang thang khắp nơi, vượt qua cánh đồng, đi qua khu rừng, nhưng chỗ nào cũng xa lạ. Nó đến một đầm lầy, nơi có những chú chim hoang dã đang bơi. Những con chim nhìn vịt con với ánh mắt tò mò nhưng không xua đuổi nó. Lần đầu tiên, vịt con cảm thấy bớt cô đơn hơn một chút. Rồi mùa đông đến, tuyết phủ trắng mọi nơi, hồ nước đóng băng. Vịt con không tìm được thức ăn, cũng chẳng có ai giúp đỡ. Nó co ro dưới gốc cây, run rẩy trong cái lạnh buốt giá. Một ngày nọ, vịt con nhìn lên trời và thấy một đàn chim trắng muốt đang bay lượn. Chúng trông thật đẹp. Vịt con ước gì mình cũng có thể đẹp như chúng. Nhưng nó chỉ là một chú vịt xấu xí mà thôi. Thời gian trôi qua, mùa đông lạnh lẽo cuối cùng cũng qua đi. Những tia nắng ấm áp của mùa xuân chiếu xuống mặt đất, băng tuyết bắt đầu tan. Một buổi sáng, vịt con bước ra mép hồ, cúi xuống nhìn bóng mình dưới nước. Nó giật mình. Hình ảnh phản chiếu không còn là một chú vịt lông xám nhỏ bé nữa. Trước mắt nó là một con thiên nga trắng muốt, đôi cánh rộng lớn, dáng vẻ cao quý. Nó chớp mắt, vươn cổ ra và nhận ra mình đã thay đổi. Đúng lúc đó, một đàn thiên nga khác bơi đến gần. Một con thiên nga hiền hậu cất tiếng. Chào mừng em là một trong chúng ta. Vịt con giờ đã là một thiên nga xinh đẹp vô cùng kinh ngạc. Hóa ra, nó không phải là một chú vịt xấu xí, mà là một con thiên nga bị lạc từ nhỏ. Lần đầu tiên, thiên nga trẻ cảm thấy thật hạnh phúc. Nó đã tìm thấy gia đình của mình. Dù rất vui vì đã tìm được bầy đàn, nhưng thiên nga vẫn nhớ về như nó từng sống. Một ngày nọ, nó quyết định quay lại trang trại cũ. Khi thiên nga đáp xuống hồ nước, những con vật cùng chế giễu nó đều tròn mắt ngạc nhiên. Ai cũng ngỡ ngàng trước vẻ đẹp lộng lẫy của nó. Mẹ vịt nhận ra ngay đứa con năm nào. Bà xúc động nói: Ta luôn tin rằng con là một đứa trẻ đặc biệt. Thiên nga nhẹ nhàng cọ đầu vào mẹ vịt, lòng tràn ngập yêu thương. Dù bây giờ đã trưởng thành và tìm thấy nơi mình thuộc về, nhưng nó không bao giờ quên mẹ vịt và những ngày tháng tuổi thơ. Từ đó, thiên nga sống hạnh phúc bên bầy đàn, nhưng vẫn thỉnh thoảng quay về trang trại thăm mẹ vịt. Nó không còn là vịt con xấu xí bị trêu chọc ngày nào nữa, mà đã trở thành một thiên nga kiêu hãnh và xinh đẹp. Và thế là vịt con xấu xí ngày nào đã tìm thấy chính mình, không còn là một chú vịt nhỏ bé lạc lõng, mà là một thiên nga mạnh mẽ. Câu chuyện dạy chúng ta rằng, đôi khi chúng ta có thể cảm thấy khác biệt, có thể bị chê bai hay không được chấp nhận. Nhưng đừng bao giờ quên rằng, mỗi người đều có một vẻ đẹp riêng, một giá trị đặc biệt mà có thể chính chúng ta cũng chưa nhận ra. Hãy luôn tin vào chính mình, vì dù một ngày nào đó, bạn cũng sẽ tỏa sáng theo cách riêng của mình. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên like, share và đăng ký kênh để đón xem những câu chuyện thú vị khác nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.